Chào mừng các cậu đã quay trở lại kênh Way to Weird Cartoon cùng với series Steven Universe. Trong video lần trước, Way to Weird đã đưa các cậu tìm hiểu về con người và cuộc đời của Spinel rồi. Và cô bé Gem này đã nhận được rất nhiều tình cảm yêu quý từ tất cả mọi người. Vậy nên, để đáp lại sự yêu mến nhiệt tình của các cậu dành cho Spinel, video tiếp theo về cô bé Gem này đã ra lò rồi đây. Video lần này sẽ nói về top 10 sự thật thú vị về Spinel. Hãy cùng Way to Weird khám phá ra những sự thật thú vị đó nhé. Let's go! Điều thứ nhất, Spinel được lấy cảm hứng từ Luffy, hay theo cách gọi của các fan anime là Luffy. Theo một vài nguồn tin từ YouTube cũng như fandom, thì cách chiến đấu của Spinel được Rebecca Sugar lấy cảm hứng từ Luffy, nhân vật chính trong bộ truyện anime One Piece, và cũng là bộ anime mà cô Đường yêu thích nhất. Ta cũng có thể dễ dàng nhận ra nét tương đồng giữa Spinel và Luffy. Ví dụ như ở phần đầu của movie, khi Spinel chiến đấu với Steven, Pearl, Garnet và Amethyst, tay của Spinel có thể kéo dài ra được. Hay ở phần cuối của phim, trong phân cảnh Steven hát bài hát có tên là Change để thuyết phục Spinel. Cô không muốn nghe những lời Steven nói vì cô cho rằng chúng đều dối trá, nên đã tấn công Steven bằng nắm đấm to. Ngoài ra, Spinel còn dùng những động tác như lấy tay liệng, ném hay xoắn lấy đối thủ, khá giống chiêu Gomu Gomu no Mi của Luffy. Sự thật thứ hai, chuyện con gấu bông của Sugar. Spinel lấy cảm hứng từ một con thỏ nhồi bông, là một món đồ chơi cô yêu thích nhất. Cô ấy đã để quên nó trong một khu vườn trong trạng thái bị lộn ngược. Khi cô nhớ ra và tìm lại con thỏ, phần bụng của nó đã bị phai màu bởi ánh nắng. Nó vẫn là thỏ bông của cô, chỉ là nó đã thay đổi hình dạng, giống như lời bài hát Everything Stays mà Rebecca Sugar viết trong phim Adventure Time. Let's go in the garden, you'll find something waiting. Hãy ra vườn nào, bạn sẽ tìm thấy thứ gì đó vẫn còn đang chờ bạn, ở ngay tại nơi mà bạn đã bỏ rơi nó. Khi bạn tìm được, nó đã bị lộn ngược rồi này. Bạn sẽ thấy nó bị phai màu như thế nào. Mặt bên kia của nó có màu tươi hơn khi bạn lật sang. Mọi thứ vẫn ở nguyên đó, nơi mà bạn để chúng lại. Mọi thứ vẫn ở nguyên đó, nhưng chúng vẫn thay đổi. Và có lẽ đó là lý do vì sao viên gem của Spinel bị lật ngược lại và màu sắc của cô thay đổi sau khi biến hình. Điều thứ ba, vũ khí của Spinel. Vũ khí mà Spinel sử dụng, Rejuvenator. Theo Bismuth, thì Rejuvenator được sử dụng lên các gem không tuân lệnh hay vượt khỏi tầm kiểm soát. Sau khi bị Rejuvenator tác dụng lên người, thì các gem đó sẽ ngay lập tức quay lại trạng thái ban đầu khi mới được hình thành. Vậy nên, khi bị Rejuvenator chém lên người, Pearl, Amethyst, Garnet và ngay cả Spinel đều bị biến trở lại viên gem và quay trở lại hình dạng nguyên thủy của mình. Còn về Steven, mặc dù cũng bị chém, nhưng một nửa của cậu là con người, nên chỉ có phần sức mạnh của cậu bị ảnh hưởng bởi Rejuvenator mà thôi. Here she is. My new best friend Spinel. A pleasure to meet you all. Điều thứ tư, tạo hình của Spinel trước khi tấn công đến trái đất khá giống chuột Mickey. Theo các fan của Steven Universe sau khi xem movie, họ cho rằng tạo hình của Spinel trước khi biến hình trông đáng yêu như chú chuột Mickey nổi tiếng của Walt Disney. Khuôn mặt của Spinel lúc này khá tròn, trên đầu của cô có hai búi tóc trông như hai chiếc tay chuột. Ngoài ra, Spinel còn đeo bao tay và đi đôi giày to. Chúng đều là những trang phục quen thuộc của chú chuột gắn liền với tuổi thơ. Điều thứ năm, viên gem và hình dáng của Spinel thay đổi. Như các cậu đã biết, thì hình dáng của Spinel có sự thay đổi khi cô tấn công trái đất. Màu sắc của cô sậm hơn, búi tóc trên đầu cô đã bị dựng lên, vai áo và giày của cô trong hình dáng ban đầu được bo tròn mềm mại đáng yêu thì giờ đã chuyển sang vắt nhọn gai góc. Ánh mắt của Spinel cũng trở nên sắc lẹm hơn, cộng thêm 3 vệt mascara kéo dài từ mắt xuống đã tô điểm thêm phần tinh quái cho cô nàng. Và phần đáng chú ý nhất đó là viên gem của Spinel cũng đã bị lộn ngược thành hình trái tim ngược. Điều thứ 6, bí ẩn về vũ khí và sự thay đổi hình dáng của Spinel. Theo những thông tin tớ tìm hiểu được, thì sự thay đổi hình dáng của một gem phải được một gem khác chứng kiến thì mới biến đổi được. Pink Diamond khi biến thành Rose Quartz có sự chứng kiến của Pearl. Vậy ai chứng kiến sự biến đổi đó của Spinel? Còn kim tiêm khổng lồ và cỗ máy Rejuvenator của Spinel lấy đâu ra? Trong khi ban đầu Spinel sinh ra để chơi với Pink Diamond, vốn dĩ Spinel là gem không được dùng để chiến đấu, nên những vũ khí đó không thể biến từ gem ra được. Với cả khi Spinel bị biến vào trong viên gem, Rejuvenator cô cầm không biến vào trong cùng cô, chứng tỏ nó không phải là của cô.
Vậy Spinel biến hình bằng cách nào? Những vũ khí lợi hại đó đến từ đâu? Liệu có ai đó căm thù Steven đã mượn hoàn cảnh tội nghiệp của cô để giật dây Spinel làm tất cả những điều xấu xa đó với trái đất? Đó vẫn còn là một điều bí ẩn chưa được giải đáp. Và tớ mong rằng trong series Steven Universe Future, bí ẩn này sẽ được làm rõ. Điều thứ 7, Spinel rất trẻ con. Her cut is perfect and she's pink as well. Sự trẻ con của Spinel không chỉ được thể hiện ở hình dáng ban đầu mà còn ngay cả khi cô tấn công trái đất và có những hành động kỳ quặc, ví dụ như búng mũi Pearl hay treo ngược mình lủng lẳng bằng đôi tay của cô, hay là hất tóc che kín mặt của Amethyst rồi tung hứng cô mập này bằng hai chân. Còn riêng đối với Garnet, cô đã dùng hai tay của mình làm thành những gợn sóng và trêu đùa với Garnet trên đó. Ngoài ra, trong lời bài hát Other Friends, Spinel khi hát tới trái đất luôn đề cập đến những vấn đề liên quan đến vui chơi. Ví dụ như, các người đã làm gì khi không có ta? Các người có hay chơi game không? Các người đã chơi gì vậy? Đó là những câu hỏi mà Spinel hay đặt ra dành cho những hoạt động của sinh vật sống trên trái đất. Điều thứ 8, Spinel rất nhạy cảm trong chuyện tình bạn. Friendship isn't going to be easy for me. You make me want to try, but... Sau khi trải qua cú sốc khi mất người bạn duy nhất của mình, Spinel dường như đã trở thành một con người rất đề phòng và dễ tổn thương. Cô dường như đã nổi điên lên và không thèm nghe Steven giải thích khi hiểu nhầm rằng cậu chỉ muốn làm bạn với cô để ngăn chặn chiếc kim tiêm lại. Kể cả khi mọi chuyện kết thúc, cô vẫn cảm thấy buồn khi chứng kiến tình bạn đẹp giữa Steven và Connie. Sau đó, cô đã tự lẳng lặng rời đi. Khi Steven gọi cô lại, cô có vẻ khá buồn và nói rằng Friendship isn't going to be easy for me. Có nghĩa là tình bạn là điều chẳng dễ dàng gì với tớ cả. Điều thứ 9, khả năng bay lơ lửng. Ngoài các khả năng đánh chiến nhanh nhẹn, trong trận chiến cuối cùng giữa Spinel và Steven, trong bài hát Change, có một phân đoạn Spinel ném Steven lên trời và cả hai cùng lơ lửng trên đó. Và đó có thể là một trong những khả năng giúp ích cho Spinel khi chiến đấu. Điều thứ 10, Spinel sẽ có mặt trong Steven Universe Future. Các cậu đã xem teaser của Steven Universe Future chưa? Nếu xem rồi, các cậu có thể nhận ra Spinel của chúng ta cũng góp mặt trong đó đúng không? Chúng ta hãy cùng nhìn lướt qua hình dáng của Spinel lúc này nhé. Lúc này, hai chùm tóc của cô được buộc tự nhiên chứ không còn dựng lên như trước nữa. Ba vệt mascara của cô cũng đã không còn nữa. Quần áo và viên trên lộ ngực của cô vẫn giữ nguyên. Nhưng chúng ta có thể thấy Spinel có khuôn mặt vui tươi khi đứng trên vai của Yellow Diamond. Hình dáng nhỏ bé của Spinel mặc dù chỉ xuất hiện trong vài giây ngắn ngủi của teaser, nhưng cũng khiến cho chúng ta mong đợi về sự xuất hiện của cô trong những tập phim sắp tới phải không nào? Và đó là tất cả những sự thật về Spinel mà chúng tớ tổng hợp được. Các cậu có suy nghĩ hay góp ý gì không? Hãy để lại phần bình luận phía bên dưới nhé. Đừng quên đăng ký kênh Way to Way Cartoon để ủng hộ chúng tớ ra những video tiếp theo. Và nếu Spinel có xuất hiện trong tương lai thì chúng tớ hứa sẽ tiếp tục làm về Spinel trên Way to Way Cartoon. Cảm ơn các cậu đã theo dõi video. Còn bây giờ thì Way to Wear out.